Có bao nhiêu người trong chúng ta đang thức dậy mỗi sáng, đi làm, mỉm cười với thế giới, nhưng bên trong lại âm thầm mệt mỏi, hoang mang và tự hỏi mình cố gắng như thế này để làm gì? Chúng ta đang sống trong một thời đại mà áp lực len lỏi vào từng ngóc ngách của đời sống. Áp lực phải thành công sớm, áp lực phải ổn định, áp lực phải giỏi hơn người khác, áp lực phải chứng minh giá trị của bản thân. Và đáng sợ nhất là áp lực phải luôn tỏ ra ổn dù bên trong đang rạn vỡ. Có những ngày bạn thấy mình tiến rất xa, nhưng cũng có những ngày bạn cảm giác như đang đứng yên, thậm chí thụt lùi, và rồi bạn tự hỏi, liệu thất bại này có phải là dấu chấm hết không? Liệu mình có còn cơ hội để bước tiếp hay không? Chính trong khoảnh khắc ấy, câu nói vang lên như một ngọn đuốc giữa đêm tối, thành công không phải là điểm dừng, thất bại không phải là điểm kết thúc, điều quan trọng là can đảm đi tiếp. Thành công không phải là phần thưởng để nghỉ ngơi, mà là phép thử cho bản lĩnh tiếp tục tiến lên. Thành công, trong suy nghĩ của rất nhiều người, giống như một cánh cửa cuối cùng, nơi ta có thể dừng lại, thở phào và tự cho phép mình chậm lại. Nhưng chính tư duy đó đã khiến không ít người đánh mất đà phát triển, đánh mất tinh thần cầu tiến và dần tụt lại phía sau. Trong hành trình phát triển bản thân, thành công không phải là đích đến, mà là một dấu mốc tạm thời để đo xem ta đã đi được bao xa và còn cần rèn luyện điều gì. Khi bạn đạt được một kết quả tốt, câu hỏi quan trọng không phải là mình đã đủ chưa, mà là mình sẽ làm gì tiếp theo. Người mạnh mẽ không say men chiến thắng, người bản lĩnh không ngủ quên trên thành tựu. Thành công nếu không đi kèm với kỷ luật, học hỏi và tinh thần không ngừng tiến lên, sẽ nhanh chóng biến thành sự tự mãn. Và tự mãn là kẻ thù thầm lặng nguy hiểm nhất của tư duy thành công. Thất bại không giết chết con người, chính cách ta nhìn nhận thất bại mới quyết định ta có đứng dậy được hay không. Thất bại luôn đến kèm cảm giác mất mát, tổn thương và hoài nghi bản thân. Nó khiến ta tự hỏi liệu mình có đủ giỏi, đủ xứng đáng, đủ năng lực để đi tiếp hay không. Nhưng trong thực tế, thất bại là người thầy nghiêm khắc nhất, dạy ta những bài học mà thành công không bao giờ dạy được. Trong truyền cảm hứng sống tích cực, thất bại không phải là bản án, mà là dữ liệu quý giá cho lần thử tiếp theo. Người sợ thất bại thường chọn đứng yên, còn người hiểu thất bại chọn tiến lên với trải nghiệm sâu sắc hơn. Mỗi lần vấp ngã là một lần bạn hiểu rõ giới hạn của mình ở đâu và cách để vượt qua nó. Không có con đường phát triển bền vững nào mà không đi qua sai lầm. Thất bại không làm bạn yếu đi, chỉ có việc từ chối đứng dậy mới làm bạn nhỏ bé. Can đảm là sức mạnh nội tâm giúp con người hành động dù sợ hãi, và đó là nền móng của mọi thành tựu lớn. Can đảm không phải là thứ ồn ào hay phô trương, nó thường tồn tại rất lặng lẽ, trong những khoảnh khắc mà chỉ có bạn và chính mình đối diện với lựa chọn. Lựa chọn tiếp tục hay bỏ cuộc, lựa chọn thử thêm lần nữa hay dừng lại mãi mãi. Trong động lực phát triển bản thân, can đảm chính là yếu tố phân biệt người mơ ước với người hành động. Can đảm không loại bỏ nỗi sợ, nó dạy bạn đi cùng nỗi sợ mà không để nó kiểm soát. Bạn có thể run rẩy, bạn có thể lo lắng, bạn có thể nghi ngờ chính mình, nhưng bạn vẫn bước đi. Đó là can đảm. Và mỗi lần bạn làm được điều đó, nội lực của bạn được tôi luyện thêm một tầng mới. Can đảm không cần hoàn hảo, chỉ cần đủ để bạn không quay đầu. Trong lịch sử, không ai được ghi nhớ vì họ an toàn, người ta được nhớ đến vì họ dám đứng lên khi hoàn cảnh buộc họ phải mạnh mẽ. Trong tư duy tích cực, can đảm là lựa chọn lặp đi lặp lại mỗi ngày, chứ không phải một khoảnh khắc anh hùng duy nhất. Đi tiếp là quyết định kỷ luật mỗi ngày, dù không ai vỗ tay và kết quả chưa xuất hiện. Rất nhiều người bỏ cuộc không phải vì họ không có khả năng, mà vì họ đánh giá thấp sức mạnh của những bước đi nhỏ. Đi tiếp không có nghĩa là lúc nào cũng bứt phá, phần lớn thời gian đó là sự bền bỉ âm thầm, là việc lặp lại những hành động đúng dù chưa thấy kết quả ngay lập tức. Trong động lực sống tích cực, sự kiên trì luôn đánh bại cảm hứng nhất thời. Mỗi ngày bạn cố gắng thêm một chút, học thêm một điều, sửa thêm một sai lầm, bạn đang tạo ra một khoảng cách rất lớn so với chính bạn của ngày hôm qua. Đi tiếp là khi bạn không đợi điều kiện hoàn hảo mới bắt đầu, mà bắt đầu để tạo ra điều kiện. Không có con đường thành công nào trải sẵn thảm đỏ, chỉ có những con người chấp nhận bước đi trên mặt đất gồ ghề. Đi tiếp cũng là khi bạn hiểu rằng chậm không đáng sợ, đứng yên mới đáng sợ. Và quay đầu vì sợ hãi là điều khiến ta hối tiếc lâu dài nhất trong hành trình phát triển bản thân. Câu nói này không an ủi cảm xúc, nó đánh thức trách nhiệm và bản lĩnh của mỗi con người đối với chính cuộc đời mình. Thành công không phải là điểm dừng, thất bại không phải là điểm kết thúc, điều quan trọng là can đảm đi tiếp. Đây không phải là một câu nói nhẹ nhàng để xoa dịu, mà là lời nhắc thẳng thắn và nghiêm khắc. Nó buộc ta đối diện với sự thật rằng không ai có thể sống thay cuộc đời của ta, và không ai có trách nhiệm cứu ta khỏi sự bỏ cuộc ngoài chính ta. Câu nói này phá vỡ hai ảo tưởng nguy hiểm nhất, ảo tưởng rằng thành công là đủ, và ảo tưởng rằng thất bại là hết. Nó đặt trọng tâm vào hành động, vào thái độ, vào lựa chọn tiếp tục hay dừng lại. Trong truyền cảm hứng phát triển bản thân, đây là cốt lõi của tư duy bền vững, không bị hoàn cảnh định nghĩa, không để cảm xúc nhất thời điều khiển hướng đi dài hạn. Khi bạn hiểu sâu câu nói này, bạn không còn quá say sưa khi chiến thắng, cũng không quá tuyệt vọng khi thua cuộc. Bạn học cách giữ vững tinh thần,
giữ nhịp tiến lên và xem mọi trải nghiệm là một phần của hành trình trưởng thành. Đây chính là tư duy của những con người kiên cường, những người không cần hoàn hảo nhưng luôn tiến bộ. Cuộc đời không cần bạn vĩ đại ngay lập tức, cuộc đời chỉ cần bạn không dừng lại. Nếu hôm nay bạn mệt, hãy nghỉ một chút, nhưng đừng bỏ cuộc. Nếu hôm nay bạn nghi ngờ bản thân, hãy nhớ rằng mọi người từng đi xa đều đã từng hoang mang như bạn. Không ai bước vào hành trình phát triển bản thân với sự tự tin tuyệt đối, người ta chỉ có đủ can đảm để không quay đầu. Hãy nhớ, bạn không cần thắng nhanh, bạn chỉ cần không thua chính mình. Và mỗi lần bạn chọn đi tiếp, dù chậm, dù khó, bạn đang xây dựng một con người mạnh mẽ hơn, vững vàng hơn, xứng đáng hơn với tương lai mà bạn mong muốn. Cảm ơn bạn đã lắng nghe và cho phép bản thân được tiếp thêm sức mạnh. Nếu bạn còn đi tiếp, bạn vẫn còn cơ hội.